À? Đây là bất công. Hôm nay quốc tế đàn ông, chị em im lặng mà không nói gì. Hàng năm cứ đều đặn 2 kỳ, lúc ngày mùng 8, lúc thì 20. Nụ cười thường trực trên môi, đón nhận lời chúc chúng tôi tặng quà. Chị em nô nức trẻ già, cơ quan chúc tụng, mọi nhà hân hoan. Hôm nay quốc tế của Nam, anh em thầm lặng, tâm can rối bời. Sinh ra cũng một kiếp người, Tâm trạng quá. khinh nam trọng nữ, sự đời bất công. Đúng. Hay. Thôi thì làm đĩa xào lăn, lá mơ thì chó quây quần anh em. Chúc nhau dáng mạnh khỏe thêm, để vui nhà cửa ấm êm tuổi già.